是吗？1、2、3。他说我去逛那个夜市的时候都不笑的。是对谁说？他说啊，我说什么？我们去吃完，他就说我笑得不开心这样。真的开心吗？还是这假的？样这样有没有是真的这样有没有很开心？很开心啊！I'm an actor, okay? I'm a commercial star, okay? I can act. I can smile like this all the time, all the role. Ta cha hảo, xin chào mọi người, mình là Vũ và đây là channel Vũ đến Đài Loan rồi đây. Nhìn là biết bọn mình đang đi chơi rồi ha, nhưng mọi người có đoán được là bọn mình đi đâu không? Lâu lâu mới có một ngày đẹp trời như vậy, không đi chơi gì phí quá. Mọi người có để ý là gần như vlog nào của mình cũng nói chuyện thời tiết không? Nhưng mà thiệt là đứa sống ở Sài Gòn như mình mấy chục năm á, thì thời tiết bên này nó khác lắm. Mùa xuân gì mà mưa hoài luôn. Ngày nào mà không mưa thì trời cũng lạnh run, lại còn âm u mù mịt không thấy mặt trời đâu luôn. Hôm nay thực ra thì trời cũng không có xuất sắc lắm đâu, nhưng thấy có nắng xíu xíu là quyết định ra ngoài liền, không thôi lại mưa nữa. Tới đây mọi người biết mình đi đâu rồi chưa? Bọn mình đang đi Tam Suẩy, Đạm Thủy. Bình thường thì mọi người đi Tam Suẩy chỉ để ngắm hoàng hôn, vì Tam Suẩy có bến cảng ngắm hoàng hôn rất là đẹp. Thấy biển rồi kìa mọi người. Tam Suẩy cũng không có xa Đài Bắc lắm, nằm ở Tân Bắc luôn, nhưng mà hướng đi khác vì Tân Bắc khá là rộng. Mọi người muốn đến Tam Suẩy cũng có thể đi tàu MRT luôn nha, rất là tiện. Tới khúc này là gần tới rồi nè. Ở bên ngoài thấy mọi người cũng đang bán đồ ăn nhiều lắm. Nãy á, mình có nói là mình không có quen với trời lạnh, nên mình cũng không có biết là trời đang lạnh cỡ nào. Xong cái ra khỏi nhà mặc có 3 lớp áo nên tới nơi lạnh thở ra khói luôn. Chỗ bọn mình đi hôm nay là Thiên Duyện Cung, tên tiếng Hán là Thiên Nguyên Cung, một trong những nơi xem hoa anh đào đẹp nhất ở phía Bắc ở Đài Loan. Khu này á, gồm có 3 khu chính. Vừa mới vào thì mọi người sẽ thấy một ngôi chùa rất là lớn. Kiến trúc bên ngoài cũng rất đẹp, chạm trổ tinh xảo. Mình lên trên rồi vào trong đọc tên thì thấy ghi là Vũ Trị Thiên Duyện Cung, tiếng Hán là Vô Cực Thiên Nguyên Cung. Ở bên trong chùa thờ Ngọc Hoàng Đại Đế, vị vua tối cao của bầu trời, chủ vạn vật trong tín ngưỡng của đạo giáo. Mọi người nhìn chùa rất là sạch và ngăn nắp ha, không có bừa bộn hay ồn ào một chút nào luôn. Tòa tháp xa xa bên kia là kiến trúc chính của khu này. Giờ thì bọn mình đi bộ lên đó ha. Vì tranh thủ lúc trời còn sáng còn đẹp á, nên bọn mình sẽ đi qua con đường kế bên, lên núi đi ngắm hoa anh đào trước. Một lát nữa thì mới quay lại tòa tháp này sau. Nếu mùa xuân ở Việt Nam là mùa của hoa mai, hoa đào, thì ở Đài Loan, hoa anh đào và hoa mận là hai loài hoa báo hiệu mùa xuân. Thời gian hoa nở tùy thuộc vào thời tiết, nhưng sẽ bắt đầu nở thường là vào cuối tháng 1, nở rộ vào tháng 2 và tàn dần khi bước sang tháng 3, khi mà thời tiết đã bắt đầu ấm dần lên. Những cây anh đào ở đây được trồng từ những năm 1970 bởi những người tình nguyện với giống cây hoa anh đào đến từ Nhật Bản. Loại hoa anh đào này tên là Yoshino, thường thì sẽ nở sớm hơn. Còn ở phía dưới thấp gần tòa tháp dưới kia lại là một loại hoa anh đào khác, nở trễ hơn. Nếu mà đợi được cả hai nở cùng lúc thì sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Mấy năm nay thời tiết ở đâu cũng bất ổn hết, nên chắc là cũng ảnh hưởng đến hoa anh đào. Những khu vực nổi tiếng để ngắm hoa anh đào ở Đài Loan thì luôn được theo dõi độ nở của hoa nha. Người dân dựa vào tỷ lệ phần trăm hoa nở này để bắt đầu đi ngắm hoa. Thường mà lên đến 50 hay 60% hoa nở rồi thì người ta sẽ đi ngắm hoa anh đào. Mùa hoa anh đào ở Đài Loan thực sự rất là đẹp luôn, nhờ vào cách bảo tồn và ý thức của người dân. Nhưng thời gian hoa nở cũng khá là ngắn, chỉ có hơn 1 tháng thôi. Nên mỗi mùa hoa nở thì người dân đổ xô đi xem rất là đông. Nói thêm một chút xíu nữa là hoa đào ở Việt Nam và hoa anh đào ở Đài Loan và Nhật Bản khác nhau nha. Cách phân biệt dễ nhất là nhìn vào cánh. Hoa đào thì cánh hơi tròn và không có chẻ ra,
Còn hoa anh đào á, thì có phần chẻ nhỏ ở mỗi cánh. Thêm nữa là hoa anh đào một nụ có thể nở ra nhiều hoa thành từng chùm một. Còn hoa đào á, thì một nụ thường chỉ nở ra một hoa thôi và nằm đối xứng với nhau. Càng lên cao á, thì hoa anh đào nở càng nhiều, cũng có nhiều cảnh để ngắm hơn nữa. Nếu bạn nào có biết về lịch sử của Đài Loan á, thì trước đây người Nhật đã có thời gian cai trị ở Đài Loan. Thời kỳ người Nhật còn ở trên hòn đảo thì chắc chắn là có những mặt tiêu cực, nhưng đồng thời mặt tốt là họ cũng đã làm rất nhiều để phát triển cơ sở hạ tầng của hòn đảo. Nên nếu mà có dịp tới Đài Loan, bạn sẽ thấy rất nhiều nơi phảng phất một nét gì đó rất là Nhật Bản. Kể cả văn hóa, ẩm thực của Nhật Bản cũng rất là phổ biến ở Đài Loan nữa. Nhưng mà người Đài Loan không có bị trung hòa mà đã chắt lọc những điểm tốt này và tích hợp nó vào văn hóa của chính mình để tạo nên một nét độc đáo rất là Đài Loan. Trên đây còn có hoa mận nữa mà nguyên một cây này có mỗi một hoa, nhìn chất quất ghê. Ở trên này có thể nhìn thấy toàn cảnh ở phía dưới luôn. Cảnh ở trên này thực sự rất là đẹp luôn mọi người. Chụp hình các thứ xong rồi thì bọn mình đi xuống tới chỗ tòa tháp hồi nãy mình có đi qua. Người đến xem hoa chỉ có tăng thôi chứ không có giảm luôn á. Quá trời là đông luôn. Mọi người nhớ ngôi chùa lúc nãy ở đầu video không? Ngôi chùa đó được hoàn thành sớm hơn, còn tòa tháp này là Vô Cực Chân Nguyên Thiên Cung. Được hoàn thành sau, thêm vào sau này nhưng lại lớn hơn rất là nhiều, cao tới 200m và đường kính tới 108m. Kiến trúc 5 tầng ở đây là tương ứng với thiên đàng 5 tầng. Bên trong tòa tháp cao này cũng thờ Ngọc Hoàng Đại Đế và rất nhiều vị thần khác của đạo giáo. Vì mình là người theo đạo Công giáo nên thực ra là những hiểu biết chi tiết của mình về đạo giáo cũng không có nhiều lắm, chỉ biết sơ sơ thôi nên không có dám giới thiệu. Mọi người có biết tên của các vị thần ở trong clip thì comment phía dưới cho mình biết với nha. Mỗi tầng đều có cầu thang đi lên hết, có thể nhìn thấy phong cảnh ở phía trước chùa. Vì tòa tháp rất cao mà còn ở trên núi nên tầm nhìn được mở rộng rất là nhiều luôn. Phía sau là chỗ hồi nãy bọn mình có đi coi hoa anh đào á, mọi người thấy không? Đợi tầm khoảng nửa tháng nữa khi mà toàn bộ hoa nở hết thì sẽ đẹp hơn bây giờ rất là nhiều. Lên được tầng trên cùng rồi nè mọi người ơi. Đúng là những chỗ mà đẹp như vậy á, thì khi quay phim lại thì cũng chỉ bắt được một ít khoảnh khắc thôi. Còn lại thì phải đứng ở đây nè, tận mắt nhìn xung quanh mới thấy hết được vẻ đẹp của cái chỗ này. Mà nói chứ càng lên cao thì trời lạnh quá trời lạnh luôn. Ngắm hoa anh đào xong thì cũng chiều tối rồi nên bọn mình đi tìm chỗ ăn luôn. Mấy nhà hàng buffet ở Đài thì thường là mình phải đặt trước vì họ có quy định thời gian phục vụ á. Hôm nay thì bọn mình bất chợt đi ăn nên không có gọi điện đặt bàn trước. May sao vô hỏi thì có người hủy đặt bàn nên vẫn còn chỗ. Chỗ bọn mình đi ăn hôm nay là nhà hàng buffet dim sum. Ngày lễ nên giá là 720 đô Đài Loan với thêm 10% thuế nữa. Tính ra là gần 800 đô á. Tính ra tiền Việt là tầm khoảng 600 ngàn. Nhà hàng này là kiểu nhà hàng mở nên là mình sẽ nhìn thấy luôn nhà bếp họ đang chuẩn bị đồ ăn luôn.
Nhưng quy định của nhà hàng á, không có cho phép quay phim mà mình không có biết. Nên là lúc này á, vừa mới cầm máy quay lên chút xíu thôi là bạn nhân viên lại nhắc là không được quay ở khu vực chuẩn bị đồ ăn. Nên thôi là mình cũng không có quay nữa. Món này là súp vi cá với tôm. Ăn đây cũng có vẻ xịn sò mà nhìn vô thấy con tôm chứ không biết phần nào là vi cá hết. Chắc là mấy miếng trong trong này quá. Ăn cũng ổn lắm nha. Những nhà hàng buffet bên này á, thì hầu hết đều quy định thời gian dùng bữa. Như chỗ mình đang ăn ở đây á, là giới hạn trong vòng 2 giờ. Mà thường mình nghĩ thì 2 giờ thì mọi người cũng ăn quá trời là ăn rồi. Ngoài các loại cảo ra thì còn có vịt quay, tôm hấp và thịt xá xíu nữa. Cái cảo này á, là cảo thịt heo và tôm có rắc nấm truffle bên trên. Cắn vào một miếng thôi là mùi nấm truffle dậy lên rất là thơm luôn. Xong rồi thì tất cả bào ngư. Bào ngư con nhỏ nhỏ thôi chứ không có lớn. Đây là bánh cuốn tôm có thêm ít quỷ nhỏ chiên giòn ở phía trên. Nhà hàng kín người luôn mà mới có 1/3 thôi đó mọi người. Món này là món mình thích ăn nhất mỗi lần đi ăn dim sum nè. Mọi người biết món gì không? Chân gà tàu xì nha. Chân gà vừa mềm vừa thấm vị nữa. Không quá mặn mà vị cũng hơi ngọt ngọt. Có cả bánh bá trạng và bánh bao xá xíu nữa. Thường thì mình không có đi ăn buffet dim sum đâu. Vì dim sum có nhiều món làm từ bột. Ăn có chút xíu là muốn no hết trơn rồi. Mà nhà hàng này làm đồ ăn ok lắm nên thấy cũng rất là đáng tiền. Có mấy món lạ lạ nữa. Cái món xanh xanh phía trên kia là có trứng cá caviar đó mọi người. No rồi thì chốt đơn với mấy món bánh ngọt nữa. Giá buffet ở Đài Loan thường đã bao gồm tất cả mọi thứ, nước uống, tráng miệng nên không có cần phải trả thêm chi phí gì nữa. Ok, vlog đi ngắm hoa anh đào và đi ăn dim sum của Vũ đến đây thôi ha. Mọi người nhớ like và comment góp ý cho video của Vũ hen. Đừng quên bật thông báo và subscribe channel Vũ đến Đài Loan rồi đây để biết thêm nhiều thứ về Đài Loan nha. Vũ Bánh Sa Chi Chiên, bye bye.